Nhắc đến Hawaii, người ta thường nghĩ đến thiên đường nghỉ dưỡng với biển xanh, cát trắng, dặng dừa nghiêng trong gió và những căn biệt thự đắt đỏ nằm ven vịnh. Nhưng ít ai biết rằng sau tấm hình du lịch hào nhoáng ấy là một thực tế trần trụi, khi những ngôi nhà bỏ hoang, khu phố vắng bóng người, làng chài im lìm không khói bếp và cả những khu resort bạc triệu nay chỉ còn là khung xương bê tông giữa rừng cỏ dại. Tiểu bang này không chỉ có nhiều vùng đang bị bỏ hoang mà đang bị chính giấc mộng thiên đường nuốt chửng. Vậy Hawaii đang phải đối mặt với điều gì? Cấu trúc địa lý khắc nghiệt và không đồng đều. Giữa đại dương mênh mông, Hawaii hiện lên như một chuỗi ngọc rực lửa, rất đẹp nhưng đầy dữ dội. Tiểu bang này có diện tích là 28.311 km² và dân số khoảng 1.446.000 người, cùng mật độ là 51 người trên 1 km². Nơi đây có tổng cộng 137 đảo núi lửa nằm rải rác, trong đó có 8 hòn đảo lớn trải dài theo hướng từ Tây Bắc đến Đông Nam. Về mặt địa chất, quần đảo Hawaii nằm trên phía đông nam của chuỗi núi lửa được hình thành cách đây hơn 70 triệu năm. Cho đến nay, vẫn còn 6 vị hỏa thần đang âm ỉ hoạt động, mà trong đó đáng sợ nhất là ngọn núi lửa Kilauea ở đảo lớn, với độ cao 1.247 m và tuổi đời khoảng 280.000 năm. Vụ phun trào gần nhất của nó diễn ra vào ngày 23 tháng 12 năm 2024 như một lời nhắc nhở rằng nơi này không bao giờ thực sự ngủ yên. Chính sự nguy hiểm từ những dòng nham thạch đã khiến các khu vực dân cư bị tách biệt nhau, để lại những vùng đất khô cằn không sinh lợi, cùng nhiều nơi chưa có điện, nước hay Internet. Ngoài ra, mỗi đảo trong quần thể có tuổi đời khác nhau, từ đảo trẻ nhất đang tiếp tục hình thành là đảo lớn, hay còn có tên gọi chính thức là đảo Hawaii, cho đến đảo già nhất là Kauai. Do đó, địa hình của từng đảo bị chia cắt rất mạnh, có đảo còn núi lửa hoạt động, có đảo thì toàn dặng núi dựng đứng và vách đá hiểm trở. Điều đặc biệt của Hawaii đó là hầu như không có đồng bằng ven biển rộng lớn. Đa số diện tích ở đây là núi cao, vách dựng và địa hình dốc đứng. Trong đó, các đảo như Oahu vốn là trung tâm phát triển nhất cũng chỉ có vài mảng đất thấp nằm ở phía nam và ven thành phố Honolulu, nơi tập trung sân bay quốc tế, cảng biển và các khu đô thị phát triển. Còn những khu vực khác, dù cũng sở hữu vẻ đẹp thiên nhiên hùng vĩ, nhưng gần như không thể khai thác để sinh sống vì dốc quá gắt, đất quá mỏng hoặc việc tiếp cận quá khó khăn. Trong khi các đảo như Molokai hay Lanai dù rộng lớn nhưng lại bị chia cắt bởi núi cao hoặc khô hạn đến mức không thể tự duy trì nguồn nước. Như vậy không phải cứ có đất là sẽ có chỗ để ở, bởi nếu thiếu nước, thiếu giao thông hoặc bị cách ly hoàn toàn thì đó cũng chỉ là một vùng đất chết. Bên cạnh đó, Kauai hay còn được gọi là đảo vườn, nghe qua thì có vẻ thơ mộng nhưng thực tế lại đầy khắc nghiệt. Dân cư nơi đây chỉ tập trung ở vài khu vực ven biển phía nam và phía đông, bởi phần còn lại là rừng mưa nhiệt đới và thung lũng sâu. Nổi bật nhất là đỉnh núi Waaleale cao 1.569 m, được biết đến là một trong những nơi mưa nhiều nhất thế giới. Với kiểu khí hậu cực đoan như vậy, việc định cư lâu dài gần như là điều không tưởng. Thậm chí nếu con người có thể sinh sống ở đó, thì chuyện xây dựng cơ sở hạ tầng hay duy trì hệ thống giao thông và điện nước cũng trở thành một thách thức lớn. Không chỉ vậy, các đảo phía Tây Bắc như là Niihau hay Molokai nằm ở khu vực ít mưa hơn, khô hơn và cũng thường xuyên bị cô lập bởi điều kiện thời tiết. Những nơi này còn không có sân bay lớn hay cảng thương mại phù hợp để phát triển kinh tế hiện đại. Một số đảo thường bị gió mùa đông bắc quét qua quá mạnh, khiến vùng ven biển bị xói lở, đất liền lởm chởm nên không thể ổn định để xây dựng nhà ở. Một số đảo lại nằm quá gần dòng hải lưu mạnh, từ đó ảnh hưởng đến khả năng trồng trọt. Tất cả những điều đó dẫn đến một thực tế là chỉ những nơi có địa hình tương đối bằng phẳng, có mưa vừa phải, không gần núi lửa, tiếp cận dễ dàng bằng cảng hoặc sân bay mới có thể phát triển thành nơi cư trú lâu dài. Đặc điểm địa lý còn làm cho khả năng kết nối giữa các đảo gặp nhiều khó khăn. Nếu trên đất liền chỉ cần một con đường là đủ để mở rộng khu dân cư, thì ở Hawaii, một ngọn núi hoặc một vùng rừng rậm có thể khiến hai cộng đồng gần nhau về khoảng cách nhưng lại cách xa nhau về mọi mặt sinh hoạt. Mỗi đảo như một thế giới biệt lập, nên khi thiếu điện, nước hay thực phẩm thì cư dân buộc phải chờ tiếp tế bằng tàu hoặc máy bay từ nơi khác. Hệ quả là chi phí sinh hoạt tại các đảo nhỏ luôn ở mức trên trời. Chẳng hạn, 4 lít sữa ở Oahu có giá khoảng 5,9 đô la Mỹ, thì 4 lít sữa ở đảo Molokai có thể lên đến hơn 7 đô la Mỹ. Vì thế, việc sống ở các đảo ngoài Oahu trở thành một lựa chọn xa xỉ, chứ không còn là chuyện bình thường nữa.
và dĩ nhiên, nó gần như chỉ phù hợp với giới siêu giàu hoặc những ai có khả năng tự cung tự cấp. Còn lại, phần lớn người dân sẽ phải chật vật để bám trụ giữa thiên nhiên đắt đỏ và khắc nghiệt. Hơn nữa, Hawaii còn phải đối mặt với cả động đất, sóng thần, núi lửa và hiện tượng chìm dần. Tất cả đã khiến nhiều khu vực bị coi là vùng rủi ro cao và các hạ tầng khó có thể đảm bảo sự an toàn. Những khu vực như vậy thường bị bỏ hoang, đẩy dân cư dồn về các vùng an toàn như vùng ven biển phía nam đảo Oahu và làm cho các đảo khác vắng bóng con người. Lịch sử phát triển và quá trình định cư. Khởi đầu cho bức tranh định cư tại Hawaii là hành trình của người Polynesia. Từ thế kỷ thứ 3, những người từ quần đảo Marquesas đã sử dụng những chiếc thuyền gỗ waka thô sơ, không la bàn và không bản đồ, mà chỉ dựa vào sao trời, màu nước biển, luồng gió, cũng như đường bay của chim chóc để vượt qua hàng ngàn dặm đại dương. Cuộc vượt biển bằng trực giác và niềm tin ấy đã đưa họ đến với những hòn đảo hoang sơ giữa Thái Bình Dương, nơi sẽ trở thành quê hương mới mang tên Hawaii. Họ không đến tay không mà còn mang theo cây trồng, vật nuôi, tín ngưỡng, ngôn ngữ và cả hệ thống tổ chức xã hội đặc trưng. Những cộng đồng đầu tiên sống bằng canh tác khoai môn, chuối, dừa, câu cá, săn hải sản và dần phát triển thành các đơn vị hành chính, tương đương cấp quận hoặc bộ tộc. Các đảo lớn như Hawaii, Oahu và Maui trở thành trung tâm dân cư nhờ địa hình thuận lợi, nhiều nguồn nước cùng đất đai màu mỡ. Từ thế kỷ 13, dân số Hawaii bắt đầu bùng nổ, kèm theo sự phân tầng xã hội rõ nét, bao gồm hoàng gia, thầy tế, dân thường và cả những nhóm bị xem là ô uế, tức là giai cấp thấp nhất. Hệ thống luật lệ cổ xưa gọi là kapu điều hành đời sống xã hội rất chặt chẽ, với ai phá luật sẽ bị trừng phạt nghiêm khắc, thậm chí là tử hình. Dù vậy, hệ thống này giúp bảo tồn tài nguyên thiên nhiên và duy trì ổn định xã hội trên một quần đảo bị cô lập giữa đại dương. Bên cạnh đó, các hòn đảo vẫn phát triển theo lối tự trị, có lúc giao hảo, có lúc đánh nhau và chưa có một chính quyền thống nhất. Bước ngoặt xảy ra vào cuối thế kỷ 18 khi một thủ lĩnh đến từ đảo lớn có tên là Kalani Pa'iea đã thay đổi hoàn toàn cục diện. Nhờ tài năng quân sự và việc liên minh với người châu Âu, ông đã có được vũ khí hiện đại, bao gồm súng hỏa mai, đại bác và tàu bè kiểu phương Tây, từ đó lần lượt chinh phục các đảo còn lại. Vào năm 1795, khi chính thức thống nhất toàn bộ đảo, ông tự gọi mình là Kamehameha Đại Đế và lập nên Vương quốc Hawaii, một quốc gia có chủ quyền với triều đình và luật pháp riêng biệt. Đây là giai đoạn định cư được tổ chức bài bản nhất trong lịch sử bản địa, khi các vùng đất được chia thành Ahupua'a, tức là các khu vực kéo dài từ đỉnh núi xuống biển, đảm bảo mỗi cộng đồng có đủ nước, đất nông nghiệp và nguồn hải sản. Đây không chỉ là phân vùng hành chính mà còn phản ánh triết lý sống hài hòa với thiên nhiên của người Hawaii xưa, không khai thác quá mức, không sống dồn ép và không làm đảo loạn cán cân môi sinh. Nhưng sự ổn định ấy không kéo dài, chỉ vài thập kỷ sau khi thống nhất, người phương Tây, đặc biệt là các nhà truyền giáo và thương nhân Mỹ, bắt đầu có ảnh hưởng sâu rộng. Họ mang đến chữ viết Latin, đạo Thiên Chúa, khái niệm sở hữu đất tư nhân và cả tư tưởng thị trường hóa mọi thứ. Khi ấy, dân số ở Hawaii giảm còn khoảng 142.000 người, và đây là một sự sụt giảm lớn so với trước thế kỷ 19 là khoảng 300.000 người. Tới năm 1835, nền kinh tế ở đây bị đảo lộn với sự xuất hiện của các đồn điền mía đường, và chính từ đó, các chủ đồn điền người Mỹ đã yêu cầu quyền kiểm soát đất đai. Đến năm 1848, dưới áp lực của giới đầu tư, vua Kamehameha Đệ Tam buộc phải ban hành Mahele, một cuộc cải cách đất đai cho phép cá nhân sở hữu đất theo kiểu phương Tây. Đây chính là điểm gãy đầu tiên trong truyền thống sở hữu tập thể của người Hawaii. Phần lớn người dân thường không đủ tiền hoặc kiến thức để đăng ký đất, trong khi giới chủ đồn điền và doanh nhân Mỹ đã nhanh chóng thâu tóm các khu đất rộng lớn. Từ đây, mô hình định cư đảo bị lệch hẳn, khi các vùng đất màu mỡ trên các đảo lớn như Oahu, Maui và Hawaii dần rơi vào tay thiểu số. Đến cuối thế kỷ 19, đảo Oahu, nhất là vùng Honolulu, bắt đầu nổi lên như trung tâm hành chính và thương mại. Nơi đây có một trong các cảng lớn nhất nước Mỹ, đường đi thuận tiện, khí hậu ôn hòa và được đầu tư mạnh về hạ tầng. Điều này khiến dân cư đổ về phía nam đảo Oahu ngày càng đông. Trong khi các đảo nhỏ hơn như là Niihau thì bị mua lại bởi chủ đồn điền người Scotland là Elizabeth Sinclair và đóng cửa như một tài sản tư nhân khép kín. Còn Kaho'olawe bị biến thành bãi thử bom, nơi hải quân đã thả 500 tấn thuốc nổ TNT vào năm 1965, hay Molokai, một nơi sở hữu vẻ đẹp kỳ diệu nhưng lại bị bỏ rơi. Có thể thấy, định cư không còn là chuyện sinh sống theo điều kiện tự nhiên mà là sản phẩm của chính sách và thị trường.
Tới đầu thế kỷ 20, sau khi Mỹ sáp nhập Hawaii và biến nó thành lãnh thổ liên bang, thì quá trình đô thị hóa đã diễn ra nhanh hơn nữa. Dân số tiếp tục tập trung ở Oahu, đặc biệt là khu vực đô thị Honolulu, nhờ có cảng biển, sân bay, các công ty lớn, hệ thống bệnh viện và trường học. Sự bất cân xứng về đầu tư hạ tầng khiến việc sinh sống ở các đảo nhỏ hoặc khu vực xa trung tâm trở nên bất tiện và khó khăn. Người bản địa tiếp tục bị rút khỏi những vùng ven biển đẹp đẽ vì không thể trả nổi thuế tài sản ngày càng cao, trong khi người nhập cư chủ yếu đến từ đất liền Mỹ cũng như Nhật Bản, Trung Quốc, Philippines đổ vào với giấc mơ định cư nơi thiên đường, càng khiến giá đất tăng vọt và mô hình phát triển bị nén lại ở một vài khu vực cụ thể. Đỉnh điểm là khi Hawaii trở thành tiểu bang thứ 50 của Mỹ vào năm 1959, thì việc định cư gần như không còn dựa vào yếu tố sinh thái hay truyền thống, mà hoàn toàn do cơ chế thị trường quyết định. Kinh tế và cơ hội việc làm. Mặc dù được biết đến như một thiên đường du lịch, nhưng Hawaii lại đối mặt với một nghịch lý kinh tế sâu sắc. Thu nhập cao trên giấy tờ, nhưng chi phí sinh hoạt còn cao hơn và cơ hội việc làm ngoài ngành du lịch gần như đóng băng. Điều này làm cho cấu trúc ngành nghề trở nên đơn điệu và dễ tổn thương trước các cú sốc bên ngoài. Trong năm 2024, nền kinh tế của tiểu bang đạt 115,627 tỷ đô la Mỹ, chiếm gần 0,4% GDP quốc gia, và con số bình quân đầu người là 79.963 đô la Mỹ. Cũng trong năm này, nơi đây đón 9.689.000 lượt khách và mang lại doanh thu khoảng 20,68 tỷ đô la Mỹ. Vấn đề nằm ở chỗ, do phụ thuộc quá mức vào du lịch, nên một khi dòng khách bị gián đoạn như trong giai đoạn đại dịch Covid-19 năm 2020, thì toàn bộ guồng quay sẽ lập tức bị sụp đổ. Chỉ trong một năm, GDP của Hawaii tụt giảm gần 9%, từ 93,24 tỷ đô la Mỹ vào năm 2019 xuống còn 84,9 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020. Tỷ lệ thất nghiệp cũng tăng vọt lên gần 21% và thuộc nhóm cao nhất cả nước. Trong khi các tiểu bang khác có thể dựa vào sản xuất, công nghệ hay thương mại để bù đắp tổn thất, nhưng Hawaii thì không. Mọi nỗ lực khôi phục kinh tế sau đó đều xoay quanh một trục duy nhất, đó là làm sao kéo khách du lịch trở lại. Và chính điều này cũng phơi bày sự thật cay đắng rằng Hawaii không sản xuất được nhiều giá trị nội tại, mà chủ yếu tiêu thụ các sản phẩm từ bên ngoài. Nếu bóc tách sâu hơn, sẽ thấy cơ cấu kinh tế ở tiểu bang này khá lệch. Ngoài du lịch chiếm ưu thế tuyệt đối, các ngành còn lại đều yếu hoặc không đủ lớn để chia lửa. Ngành dịch vụ nhà nước, giáo dục và y tế chiếm tỷ trọng lớn trong thị trường việc làm, nhưng chủ yếu tạo ra thu nhập trung bình thấp, với ít dư địa phát triển. Điển hình là ngành nông nghiệp, đây vốn là trụ cột kinh tế vào thời kỳ thuộc địa, với đồn điền mía đường, dứa và cà phê, nhưng đến nay đã không thể giữ vững vị thế của mình. Hiện nay, ở Hawaii có khoảng 16.592 km² được chỉ định là đất nông nghiệp, nhưng chỉ có 8% được sử dụng để trồng trọt. Ngoài ra, ngành công nghiệp sản xuất gần như không tồn tại ở đây, mà chủ yếu là các ngành công nghiệp dịch vụ, vận tải và bán lẻ. Do đó, cơ hội việc làm không đa dạng khi nó tập trung dày đặc trong các lĩnh vực dịch vụ có tính thời vụ. Tính đến quý 4 năm 2024, tỷ lệ thất nghiệp ở Hawaii vào khoảng 2,9%, chủ yếu là những người làm việc bán thời gian, không có bảo hiểm và thu nhập thấp. Lực lượng lao động chính của tiểu bang, những người trẻ và có học vấn thường không trụ nổi lâu trong môi trường này. Họ hoặc làm việc trái ngành hoặc rời bỏ Hawaii để tìm kiếm cơ hội ở đất liền, dẫn đến hiện tượng chảy máu chất xám. Trong khi những người ở lại phần lớn bị kẹt trong chuỗi công việc lặp đi lặp lại, thiếu cơ hội thăng tiến. Theo báo cáo, vào năm 2023, đã có 58.000 người, đặc biệt là người trẻ, chọn di cư đến các tiểu bang khác, điển hình như California, Washington và Texas, với tỷ lệ lần lượt là 14%, 11% và 9%. Một ví dụ cụ thể về ngành khách sạn, một trong những ngành sử dụng lao động nhiều nhất. Ở Honolulu, mức lương trung bình theo giờ là khoảng 32 đô la Mỹ, tương đương 67.749 đô la Mỹ trong một năm. Cần lưu ý rằng, số tiền này chưa trừ đi thuế 8,25% ở tiểu bang. Nhưng đổi lại, họ phải làm việc với cường độ cao, không có giờ hành chính cố định và phụ thuộc hoàn toàn vào lượng khách du lịch. Trong khi một số người sống ở đảo Oahu với thu nhập khoảng 93.000 đô la Mỹ sẽ bị liệt vào thu nhập thấp, tức là với tiền lương kiếm được trong ngành dịch vụ, những người đó phải chịu mức sống cực kỳ thấp với khoảng 5.180 đô la Mỹ cho toàn bộ sinh hoạt phí. Do đó, theo thống kê của Bộ Lao động, có hơn 8 triệu người phải làm thêm 2 đến 3 công việc mới đủ sống. Đây là hệ quả rõ rệt của một nền kinh tế bị chốt chặt vào một mô hình duy nhất. Nếu như ở nhiều tiểu bang khác nơi có quy mô kinh tế đa dạng, thì tại Hawaii, cơ hội làm việc ngoài ngành du lịch là khá hiếm.
và thường tập trung tại một vài khu vực lớn như thành phố Honolulu trên đảo Oahu. Các đảo còn lại như Molokai, Lanai hay Koho Olawe gần như không có thị trường việc làm đúng nghĩa. Vì vậy, dòng người di cư để tìm kiếm cơ hội tốt hơn cũng không phải điều gì quá ngạc nhiên. Trong những năm gần đây, chính quyền tiểu bang bắt đầu đẩy mạnh chiến lược đa dạng hóa kinh tế vào năm 2030 thông qua dự luật HB9. Các lĩnh vực như công nghệ xanh, năng lượng tái tạo, nông nghiệp bền vững và giáo dục từ xa được đưa vào chương trình phát triển. Nhưng thực tế cho thấy, những sáng kiến này mới chỉ ở giai đoạn khởi động và chưa thể đem lại hiệu quả tức thời. Hơn nữa, muốn tạo được hệ sinh thái công nghiệp thì cần có sự liên kết giữa các đảo với nhau, và lúc này, vai trò của hạ tầng là vấn đề quan tâm hàng đầu. Mất cân bằng hạ tầng. Nếu địa lý là cái khung buộc người Hawaii phải sống dồn về một vài vùng đất khả dĩ, thì mất cân bằng hạ tầng lại là cái đòn bẩy đẩy nhanh quá trình bỏ hoang những nơi còn lại. Điều nghịch lý ở tiểu bang này không nằm ở chỗ thiên nhiên quá khắc nghiệt, mà nằm ở việc xây dựng, đầu tư và phân phối cơ sở hạ tầng một cách thiên lệch, thiếu chiến lược và bị chi phối quá nặng bởi lợi nhuận thay vì nhu cầu sống thật sự của cư dân bản địa. Dù sở hữu 8 đảo chính nhưng chỉ có 7 đảo là có người ở và 6 đảo mở cửa để đón khách du lịch, trong khi đảo Koho Olawe không có người vì là căn cứ quân sự trong chiến tranh thế giới. Trong số đó, hơn 70% dân số tiểu bang lại tập trung ở một nơi duy nhất, đó là khu vực đô thị Honolulu ở đảo Oahu. Nguyên do của hiện tượng này đến từ việc nơi đây có hạ tầng tốt, bao gồm hệ thống xa lộ, cao tốc, đường sắt đô thị, bến cảng, sân bay quốc tế, trạm xe buýt và hạ tầng dân sự, tạo thành một mạng lưới giao thông công cộng tiện ích. Trong khi những hòn đảo khác với diện tích rộng hơn, đẹp hơn và có tiềm năng phát triển du lịch không kém lại gần như vắng bóng người, để lại phần còn lại của Hawaii trong tình trạng gần như bị lãng quên. Sự mất cân bằng hạ tầng bắt đầu từ tư duy tập trung để phát triển, tức là gom mọi nguồn lực vào một trung tâm mạnh nhất, với hy vọng từ đó lan tỏa ra xung quanh. Nhưng khoảng cách giữa các đảo không giống khoảng cách giữa các quận trong một thành phố. Nếu muốn di chuyển từ đảo Kauai sang đảo lớn, bạn không thể chạy xe mà phải đi máy bay hoặc đi thuyền. Và khi một khu dân cư ở Maui thiếu bệnh viện, họ cũng không thể gọi xe cứu thương từ Honolulu đến kịp thời. Bên cạnh đó, đảo Oahu còn tập trung nhiều hạ tầng quan trọng như các bệnh viện lớn, trường đại học Hawaii ở Manoa và trung tâm hành chính. Điều này khiến các đảo còn lại bị biến thành vùng vệ tinh đúng nghĩa, không chỉ phụ thuộc chặt chẽ mà còn dễ dàng bị bỏ rơi. Thậm chí trong chính nội bộ đảo Oahu, sự phân bổ hạ tầng cũng không đồng đều. Phần lớn hạ tầng hiện đại từ trung tâm thương mại, khu hành chính, khu học xá đến sân bay quốc tế đều nằm dọc vùng ven phía nam, trải dài từ khu vực chân châu cảng đến bãi biển Waikiki. Còn phía bắc đảo Oahu, nơi có vùng North Shore nổi tiếng với sóng lớn và thiên nhiên tuyệt đẹp, lại gần như không có bệnh viện lớn, thiếu nước sạch và thường xuyên bị gián đoạn dịch vụ trong mùa bão. Ngoài ra, do thiếu kinh phí nên việc bảo trì hệ thống hạ tầng trở nên khó khăn hơn. Phần lớn các công trình ở đây đã lâu đời, có công trình đã hơn 100 năm tuổi, nên khi bão đổ bộ đã làm cho nhiều đường ống bị vỡ, bờ biển xói mòn và nhiều bãi biển bị đóng cửa. Điều này tạo ra một bản đồ sống bị vẽ lệch, nơi chỉ vài mảng nhỏ có đủ điều kiện để con người an cư, còn phần lớn đất đai dù vẫn nằm trong thiên đường lại chỉ tồn tại trên danh nghĩa. Hơn nữa, khu vực phía nam đảo Oahu đang ghi nhận mức độ chìm nhanh hơn 40 lần, tức là vượt trên 25 mm mỗi năm, qua đó càng khiến tình trạng trở nên nguy cấp. Một hệ quả trực tiếp của sự mất cân bằng hạ tầng đó là làm gia tăng giá trị bất động sản, đặc biệt là những khu vực có đầy đủ dịch vụ, sẽ kéo theo làn sóng đầu cơ và xây dựng dồn dập trên những điểm vốn đã quá tải. Khi mọi người đổ xô về sống ở Oahu, nhất là quanh thủ phủ Honolulu, thì hệ thống giao thông bắt đầu tắc nghẽn, giá thuê nhà tăng chóng mặt và dân số bị dồn vào các khu chung cư chật hẹp hoặc vùng ngoại ô thiếu tiện ích. Ngược lại, những nơi từng có tiềm năng phát triển bền vững như đảo Molokai hay Lanai lại không có đủ hạ tầng thiết yếu để giữ chân dân cư. Khủng hoảng nhà ở, dân bản địa bị đẩy ra ngoài lề. Chính việc mất cân bằng hạ tầng đã tạo nên những khủng hoảng nhà ở, vì ngay từ ban đầu, chính phủ đã tập trung quy hoạch tiểu bang theo định hướng du lịch và thương mại, chứ không phải để phục vụ dân cư. Từ đó nhà cửa được xây lên ồ ạt, không phải theo nhu cầu sống của người dân địa phương, mà theo khẩu vị của nhà đầu tư. Hàng loạt căn hộ sang trọng, biệt thự sát biển và khu nghỉ dưỡng mọc lên như nấm sau mưa. Nhưng thay vì lấp đầy bằng người dân thì chúng lại bị giữ trống và người ta mua nhà không phải để về sống mà để giữ tài sản, đầu tư
hoặc đơn giản là tận hưởng vài kỳ nghỉ trong năm. Đáng chú ý, ở những nơi như Maui, Ko Olau hay Oahu, nhà không chỉ là nơi để ở mà nó là biểu tượng của quyền lực. Chẳng hạn như trường hợp của Mark Zuckerberg, CEO của Meta, khi ông đã mua 5,3 km vuông đất trên khắp Hawaii kể từ năm 2014. Đến năm 2018, ông tiếp tục mua 3 lô đất với tổng diện tích là 4,4 km vuông. Trong đó, nơi đặc biệt nhất chính là khu điền trang Ko Olau Ranch rộng 1,2 km vuông trên đảo Oahu. Ở những nơi xa hoa ấy có những khu phố mà ban ngày chỉ thấy nhân viên dọn dẹp và hệ thống tưới cỏ tự động hoạt động, còn ban đêm thì hoàn toàn im lìm, không đèn sáng, không tiếng người và không có hơi ấm. Tình trạng này tạo ra một thực tế trần trụi. Hawaii có hàng chục nghìn ngôi nhà bị bỏ trống quanh năm, trong khi tiểu bang vẫn đang đối mặt với tình trạng thiếu nhà ở trầm trọng. Theo báo cáo mới nhất của Cục Điều tra Dân số Mỹ, chỉ riêng ở Honolulu đã có khoảng 34.000 căn hộ bỏ trống. Đỉnh điểm của sự nghịch lý này là khi các thành phố được lấp đầy bởi du khách, nơi đất đai bị thương mại hóa đến mức không còn chỗ cho người bản địa. Nếu chi phí sinh hoạt ở đây đã cao thì thuế sở hữu và thuê nhà còn cao hơn. Cụ thể, nếu bạn sở hữu một ngôi nhà ở Honolulu với mỗi 1.000 đô la Mỹ giá trị nhà ở được thẩm định, bạn sẽ trả thuế dao động từ 1,8 đô la Mỹ đến gần 3,3 đô la Mỹ. Nó tương ứng với mức thuế khoảng 0,18% đến 0,33%. Vì vậy, những người bản địa với thu nhập thấp đã phải chuyển vào sống sâu ở trong đảo, ở những nơi thiếu tiện nghi cơ bản hoặc tệ hơn là rơi vào cảnh vô gia cư. Theo thống kê của Bộ Nhà ở và Phát triển Đô thị Mỹ, vào năm 2024, Hawaii có 11.637 người vô gia cư, tăng 87% so với năm 2023, tức là cứ 79 người thì có một người không có nhà ở. Và trong số đó, người bản địa chiếm tỷ lệ cao nhất khi cứ 10.000 người sẽ có 126,5 người vô gia cư. Họ sống trong lều bạt, xe tải, thậm chí đào hố trú ẩn trong rừng hoặc ngủ tại các bãi biển, những nơi mà cách đây không lâu còn là đất đai của tổ tiên họ. Ở Honolulu, có một khu vực gọi là bến thuyền Waianae, vốn là một bến cảng cũ, nhưng nay đã trở thành thành phố lều lớn nhất tiểu bang, với một cộng đồng khoảng 250 người vô gia cư đang sinh sống. Nhìn chung, mỗi căn biệt thự hào nhoáng ven biển là một biểu tượng của khoảng cách giàu nghèo chênh lệch đến mức vô lý, nơi người sở hữu có thể chưa bao giờ đặt chân đến, còn người cần nhà ở thì lại chẳng bao giờ đủ tiền bước vào. Ở một tầng sâu hơn, đây không chỉ là vấn đề nhà ở, mà là một sự biến đổi toàn diện trong cách nhìn về không gian sống. Với giới đầu tư, một hòn đảo là tài sản, với chính quyền thì đảo là công cụ phát triển kinh tế du lịch. Còn với người dân, nhất là cộng đồng bản địa, đảo là quê hương, là ký ức, là nơi tổ tiên của mình đã sinh sống. Nhưng khi quyền sở hữu bị thay thế bằng quyền đầu tư thì cảm giác thuộc về cũng dần bị bóp nghẹt. Người dân bị đẩy ra xa cả về địa lý lẫn trong tâm lý, với cảm giác mình không còn được quyền sống trọn vẹn ở nơi mình sinh ra. Xét về mặt nhân quyền, câu chuyện mất đất của người Hawaii không chỉ là vấn đề về kinh tế mà còn là một vết thương sâu về mặt tinh thần và danh tính. Họ có khái niệm tình yêu đất đai, tức là yêu đất như yêu mẹ, bảo vệ đất như bảo vệ gia đình. Do đó, khi bị mất đất, người dân vừa mất đi nơi cư trú, vừa mất đi một phần bản sắc văn hóa và quyền tiếp cận các địa điểm linh thiêng của mình. Nhiều khu vực từng là nơi tổ chức lễ tang, hội lễ hay cúng tế, giờ đã trở thành bãi đỗ xe của resort. Sự tước đoạt này diễn ra âm thầm, liên tục và không bao giờ được bù đắp bằng những khoản hỗ trợ tài chính nhỏ giọt. Thái độ phớt lờ của chính quyền cộng với sự xâm lấn ồ ạt của tư bản hóa đã làm trầm trọng thêm những khủng hoảng mà người bản địa phải đối mặt. Có thể thấy, các hòn đảo vắng người không phải vì thiên nhiên quá khắc nghiệt mà vì con người chọn cách quy hoạch theo lợi nhuận, tập trung đầu tư và sinh sống ở phía nam đảo Oahu và để mặc cho phần còn lại nằm im như thể không tồn tại. Đằng sau sự thưa thớt đó là câu chuyện của những nơi hạ tầng không chạm đến, những người dân không thể tiếp cận nhà ở, những cộng đồng bản địa bị đẩy lùi và những bất động sản hào nhoáng mà chẳng ai thực sự sống trong đó. Hawaii không hề thiếu đất, chỉ thiếu công bằng. Nơi đây cũng không hề thiếu nắng, chỉ thiếu ánh sáng của một chiến lược phát triển lâu dài. Trên đây là những lý do khiến phần lớn Hawaii bị bỏ hoang. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.